Nga bắt đầu đợt tấn công mới, thành trì nào đang hứng chịu pháo kích điên cuồng dữ dội. Theo quan chức Luhansk, quân Ukraine tháo chạy hoảng loạn sau khi Nga tiến công gần Bakhmut. Kiev thông báo Nga điều động 200 binh sĩ từ lực lượng vệ binh quốc gia đến chiến trường miền Nam. Trang tin Aviapro cho hay Ukraine sản xuất hàng loạt UAV có thể vươn tới các thành phố lớn nhất của Nga. Bên cạnh đó, chuyên gia nhận định Nga đối mặt với quyết định quan trọng có thể định đoạt tương lai của ông Putin. Moscow nói gì về cáo buộc Nga lên kế hoạch kiểm soát Moldova? Ở diễn biến khác, Nhà Trắng nói gì về kế hoạch điện đàm giữa lãnh đạo Mỹ-Trung sau sự cố khinh khí cầu? Philippines kêu gọi Trung Quốc ngừng khiêu khích sau vụ chiếu tia laser tàu hải quân. Hạm đội Thái Bình Dương Nga tập trận ngoài khơi quần đảo Kuril tranh chấp với Nhật. Tin giải trí, hơn 70 cặp đôi Thái Lan kết hôn trên lưng voi trong ngày Valentine. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình tin quốc tế ngày 15 tháng 2. Thưa quý vị, theo Ukraine, khi Nga bắt đầu đợt tấn công mới, thành phố Bakhmut là một trong các tâm điểm hứng chịu pháo kích điên cuồng dữ dội và cũng có nhiều báo cáo về diễn biến trên mặt trận này. Theo ông Andrei Marokko, trung tá nghỉ hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk, LPR tự xưng, lực lượng Ukraine đang rút quân gần pháo đài Bakhmut. Tuyên bố được ông đưa ra với hãng thông tấn TASS ngày 14 tháng 2. Theo ông Andrei Marokko, quân đội Nga tiến công ở vùng lân cận Bakhmut đã quan sát thấy các đơn vị của lực lượng Ukraine rời khỏi vị trí chiến đấu gần thành phố. Ở khu vực lân cận Bakhmut, các quân nhân Ukraine đã rời bỏ vị trí chiến đấu sau các cuộc tiến công thành công của các đơn vị xung kích của chúng tôi. Cuộc tháo chạy của các binh sĩ Ukraine khỏi các vị trí chiếm đóng trước đó đã bị phát hiện. Ông Marokko nói, ông nhấn mạnh hành động của binh sĩ Ukraine có dấu hiệu hoảng loạn, vũ khí và thiết bị quân sự cũng bị bỏ lại chiến trường. Trong khi đó, tờ Guardian ngày 14 tháng 2 trích nhận định của Bộ Quốc phòng Anh cho hay, trong 3 ngày qua, các lực lượng của tập đoàn Wagner đã có những bước tiến nhỏ quanh vùng ngoại ô thị trấn Bakhmut, bao gồm làng Krasna Hora. Tuy nhiên, lực lượng của Ukraine vẫn tiếp tục chiến đấu trong khu vực và cuộc tiến công chiến thuật của Nga về phía nam thị trấn có thể đạt rất ít tiến triển theo London. Ở phía bắc trong khu vực Kremina Svatov thuộc tỉnh Luhansk, các lực lượng Nga đang thực hiện những nỗ lực tấn công. Tuy nhiên, các cuộc tấn công cục bộ vẫn ở quy mô quá nhỏ để đạt được đột phá đáng kể. Nhìn chung, bức tranh hiện tại cho thấy các lực lượng Nga đang nỗ lực tiến công trong các khu vực, nhưng họ không tập trung đủ khả năng chiến đấu để đạt được kết quả cụ thể. Hiện phía Nga chưa bình luận về báo cáo trên của Bộ Quốc phòng Anh. Với vị trí chiến lược kể từ khi được thành lập, tuyến phòng thủ của quân đội Nga tại tả ngạn sông Dnipro ở Kherson đã trở thành mục tiêu tấn công của các lực lượng Ukraine. Và cũng nói về Kherson, theo Ukraine, Nga gần đây đã chi viện các binh sĩ tinh nhuệ tại khu vực này. Nga đã cử 200 thành viên của lực lượng vệ binh quốc gia Nga đến các vùng lãnh thổ chiến trường miền Nam và hạn chế sự di chuyển của người dân địa phương. Thông báo được Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine xác nhận với trang Ukrainska Pravda. Cụ thể, Ukraine thông báo rằng quân Nga đã gửi khoảng 200 binh sĩ từ lực lượng vệ binh quốc gia Nga đến các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng tại tỉnh Kherson. Động thái này chống lại các hoạt động của quân Ukraine. Theo Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine, các binh sĩ Nga đã được triển khai tại trung tâm thể thao ở làng Lachune. Việc di chuyển của người dân địa phương bị hạn chế để đảm bảo an toàn cho binh sĩ Nga. Bộ Quốc phòng Nga hiện chưa bình luận về các báo cáo trên của Ukraine. Được biết, lực lượng vệ binh quốc gia Nga được thành lập vào năm 2016, chịu trách nhiệm về an ninh và các chức năng trong một số lĩnh vực khác. Máy bay không người lái UAV là khí tài không thể thiếu trên chiến trường Đông Âu. Theo trang Aviapro của Nga, Ukraine đã bắt đầu sản xuất hàng loạt UAV. Đáng chú ý là chúng có khả năng bay đến các thành phố lớn nhất ở Nga. Trang tin này cho hay mối nguy hiểm của những chiếc UAV mà Ukraine sản xuất là chúng có thể tiếp cận các thành phố lớn nhất ở Nga bao gồm Saratov, Volgograd, Kazan cũng như là Moscow và Saint Petersburg. Aviapro nói thêm, so với UAV Aurus-2 hiện đang phục vụ trong quân đội Iran, UAV của Ukraine có kích thước và đầu đạn nhỏ hơn, tầm bay ngắn hơn và được trang bị ít chất nổ hơn. Sau khi thử nghiệm thành công, dây chuyền sản xuất hàng loạt những UAV này có thể bắt đầu trong vài tuần tới và rõ ràng, vũ khí như vậy sẽ gây ra mối đe dọa cực kỳ nghiêm trọng đối với quân Nga, theo Aviapro. Theo trang tin Nga, hiện vẫn chưa rõ liệu quân đội Ukraine có sao chép UAV của Iran. Tuy nhiên, các chuyên gia không loại trừ rằng đây có thể là một trong những hình thức hỗ trợ từ Israel. Được biết, Aros-2 là một UAV cảm tử tầm xa của Iran, được giới thiệu lần đầu vào năm 2019. UAV này có thể tấn công các vị trí nằm sâu trong căn cứ của đối phương.
Theo tạp chí Newsweek, Nga đang đứng trước một quyết định quan trọng có thể định đoạt số phận của Tổng thống Vladimir Putin khi giao tranh ở Ukraine tiến gần đến mốc 1 năm. Cụ thể ra sao thì xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Theo Bộ Quốc phòng Anh, Tổng thống Putin đang đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan khi quân đội Nga có vẻ đang xây dựng các công sự ở tỉnh Zaporizhia. Moscow phải quyết định có nên ưu tiên ngăn chặn bước đột phá của Ukraine trong khu vực hay giảm đà tiến công của đối phương ở Luhansk, nơi vốn đóng vai trò trung tâm trong mục tiêu của chiến dịch quân sự, vì đây là một trong hai khu vực tạo nên vùng Donbass. Theo Bộ Quốc phòng Anh, Tổng thống Putin đã nói rằng ông phát động chiến dịch quân sự đặc biệt để giải phóng Donbass, nhưng quân đội Nga đã trở nên quyết tâm hơn đến việc bảo vệ các điểm then chốt của tiền tuyến ở Zaporizhia, nơi đây có nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Matthew Smith, giám đốc phụ trách các vấn đề quốc tế tại Đại học New Haven, Mỹ, nói với tạp chí Newsweek rằng bất kỳ khu vực nào mà ông Putin ưu tiên cũng đều có thể quyết định số phận của nhà lãnh đạo với tư cách là Tổng thống Nga. Chuyên gia giải thích việc Nga ưu tiên Luhansk hay Zaporizhia phụ thuộc vào kế hoạch chiến lược của Moscow. Tôi đoán rằng Nga sẽ ưu tiên bảo vệ Donetsk và Luhansk và các tuyến đường phía nam tới bán đảo Crimea. Họ cần bảo vệ hai nơi này vì đó là lý do mà Moscow viện ra cho chiến dịch quân sự. Hai nơi này mang giá trị biểu tượng cực kỳ cao, chuyên gia nói rõ. Theo Newsweek, việc không tập trung nỗ lực vào các khu vực dẫn đến bán đảo Crimea có khả năng gây tác dụng ngược đối với ông Putin. Bán đảo này có vai trò chiến lược, tuyên bố sáp nhập Crimea cũng là một cột mốc trong nhiệm kỳ Tổng thống Putin. Mạo hiểm để đánh mất Crimea sẽ khiến ông Putin mạo hiểm với nhiệm kỳ Tổng thống của mình. Ông ấy đã sử dụng Crimea như một yếu tố chính trong các bài phát biểu biện minh cho chiến dịch quân sự, chuyên gia Smith giải thích. Hơn nữa, nếu ông Putin đưa ra quyết định sai lầm, đó có thể là thất bại chiến lược lớn nhất của cuộc chiến và phản ứng dữ dội có thể quá nghiêm trọng đối với ông ấy, chuyên gia Smith nói. Câu hỏi được đặt ra là liệu nếu có thất bại, ông Putin có phải nhận trách nhiệm về mình không? Tôi tin rằng sẽ quá lớn, ông ấy không thể đổ lỗi cho bất kỳ ai, theo Smith. Hiện Bộ Quốc phòng Nga chưa bình luận về các nhận định trên của chuyên gia. Theo Sky News đưa tin, Tổng thống Moldovan Maia Sandu đã cáo buộc Nga lên kế hoạch tấn công vào các tòa nhà chính phủ nhằm thúc đẩy hoạt động đảo chính ở nước này. Tuy nhiên, Nga ngày 14 tháng 2 đã lên tiếng bác bỏ, theo hãng tin Reuters. Ngày 14 tháng 2, Nga đã bác bỏ cáo buộc của Tổng thống Moldova rằng Moscow đang âm mưu gây bất ổn cho nước Liên Xô cũ. Những tuyên bố như vậy là hoàn toàn vô căn cứ và chưa được xác minh, Bộ Ngoại giao Nga khẳng định trong một tuyên bố. Trước đó, ngày 13 tháng 2, bà Sandu tuyên bố Moscow đang có ý định sử dụng những kẻ phá hoại từ bên ngoài để hạ bệ chính phủ Moldova, ngăn nước này gia nhập Liên minh châu Âu và sử dụng kế hoạch này trong cuộc xung đột với Ukraine. Bình luận của Tổng thống Sandu được đưa ra sau khi Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết tình báo Ukraine đã phát hiện kế hoạch hủy diệt Moldova của Nga. Theo Sky News, Ukraine hiện đã cung cấp cho Moldova các tài liệu được cho là chứa hướng dẫn về các quy tắc nhập cảnh vào Moldova dành cho công dân Nga, Belarus, Serbia và Montenegro. Bà Sandu tuyên bố rằng Nga đảo ngược trật tự hiến pháp, thay đổi quyền lực hợp pháp từ Chisinau thành quyền lực bất hợp pháp, sẽ đặt Moldova dưới quyền kiểm soát của Nga để ngăn chặn nước này hội nhập châu Âu. Thưa quý vị, EU đang tìm cách tăng cường áp lực bằng gói trừng phạt thứ 10 nhắm vào các cơ quan truyền thông Nga khi xung đột giữa Moscow và Kiev xảy ra gần tròn một năm. Nguồn tin của Politico hôm 13 tháng 2 cho hay. Theo nguồn tin của Politico, các biện pháp trừng phạt sẽ bao gồm 130 thực thể và cá nhân của Nga, với danh sách do Ba Lan, Đức, Pháp, các nước vùng Baltic và nhiều quốc gia khác đề xuất. Theo kế hoạch, các quy định hạn chế sẽ được áp đặt cho lãnh đạo quân đội Nga, các quan chức địa phương ở các vùng lãnh thổ mới của Nga và các nhà báo, bao gồm cả những người làm việc với đài RT. Nguồn tin cho biết thêm. Được biết, trong những năm gần đây, EU đã mở chiến dịch chống lại truyền thông Nga và hành động này leo thang sau khi xung đột giữa Moscow và Kiev xảy ra vào tháng 2 năm 2022. Theo đó, Liên minh châu Âu đình chỉ hoạt động phát sóng một số kênh, bao gồm đài RT và hãng tin Sputnik. Vào đầu tháng, RTD Production, công ty sản xuất nội dung cho kênh truyền hình RTD, cho biết là đã phải tạm dừng hoạt động báo chí và các nhân viên không thể tác nghiệp do tình trạng đàn áp quyền tự do truyền thông của EU. Với hành động này, rõ ràng EU đang phản bội niềm tin vào các quyền cơ bản và quyền tự do được công nhận theo hiến pháp. Đáp lại, Joseph Borrell, nhà ngoại giao hàng đầu của EU, đã lên tiếng bênh vực các biện pháp trừng phạt đối với truyền thông Nga vào tuần trước. Ông cho rằng EU không phải đang tấn công mà là đang bảo vệ quyền tự do ngôn luận. Tuyên bố này khiến Nga phản đối kịch liệt. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Maria Zakharova tuyên bố Moscow xem các hành động trừng phạt của EU là biểu hiện của một chế độ độc tài tự do. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, chính quyền Mỹ đã thảo luận với các quan chức Trung Quốc về tình hình xung quanh khinh khí cầu Trung Quốc bị bắn rơi. Thông tin được người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby nói với truyền thông ngày 13 tháng 2, theo TASS.
Khi được hỏi có bất kỳ nỗ lực nào để sắp xếp một cuộc điện đàm giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình hay không, ông Kirby nói rằng không có thông tin nào về kế hoạch đó. Tuy nhiên, theo vị quan chức, điều đó không nghĩa là mọi liên lạc giữa Mỹ và Trung Quốc đã bị cắt đứt. Chúng tôi vẫn còn một đại sứ quán ở đó. Chúng tôi vẫn có khả năng liên lạc với các nhà lãnh đạo cấp cao của Trung Quốc, ông John Kirby đảm bảo. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ra lệnh cho quân đội bắn hạ một khinh khí cầu Trung Quốc vào hôm 4 tháng 2, trong khi phía Mỹ cáo buộc đó là thiết bị do thám tầm xa của Trung Quốc, thì Bắc Kinh phủ nhận và khẳng định đó là khinh khí cầu dân sự. Bộ Ngoại giao Trung Quốc bày tỏ lấy làm tiếc về tình hình bất thường dẫn đến việc khinh khí cầu bay vào không phận Mỹ, đồng thời cho biết sẵn sàng duy trì liên lạc với giới chức Mỹ để giải quyết xung đột. Thưa quý vị, sau vụ khinh khí cầu Trung Quốc đi lạc vào lãnh thổ Mỹ, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã hủy chuyến thăm dự kiến tới Bắc Kinh. Tuy nhiên, theo Reuters, có thể ông sẽ hội đàm với chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Vương Nghị bên lề Hội nghị An ninh Munich tại Đức. Sự kiện diễn ra từ ngày 17 đến 19 tháng 2 tới. Reuters dẫn chia sẻ các nguồn tin ẩn danh cho biết là văn phòng Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ Blinken đã liên hệ với văn phòng của chủ nhiệm Vương Nghị để sắp xếp một cuộc gặp bên lề Hội nghị An ninh Munich. Được biết, ông Blinken vốn có lịch trình thăm Trung Quốc vào ngày 4-5 tháng 2, hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Bộ trưởng Ngoại giao Tần Cương. Chuyến thăm được kỳ vọng sẽ góp phần hàn gắn quan hệ song phương. Tuy nhiên, sau vụ khinh khí cầu đi lạc, ông Blinken đã hủy kế hoạch và cho biết cần phải đợi thời điểm khác phù hợp hơn. Được biết, quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc trở nên căng thẳng hơn vào tháng 8 năm ngoái sau khi Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ, khi đó là bà Nancy Pelosi, đến thăm đảo Đài Loan bất chấp Trung Quốc phản đối dữ dội. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất với đại lục. Bắc Kinh mô tả chuyến thăm của bà Pelosi đã vi phạm nghiêm trọng chủ quyền và can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Mỹ không công nhận Đài Loan là quốc gia độc lập, nhưng cam kết giúp hòn đảo tăng cường năng lực phòng thủ. Bắc Kinh sau đó đã tập trận quy mô lớn, bắn tên lửa đạn đạo bay qua Đài Loan và rơi xuống biển Philippines, ngay khu vực gần các đảo nhỏ khác mà Nhật Bản tuyên bố chủ quyền. Các quan chức và nhà phân tích cho rằng cuộc họp của các ngoại trưởng G20 vào tháng 3 ở Ấn Độ sẽ là một cơ hội khác để Mỹ-Trung phần nào hàn gắn quan hệ. Ngoại trưởng Blinken và người đồng cấp Tần Cương dự kiến đều tham gia cuộc gặp. Tại một cuộc họp báo với những người đồng cấp Nhật Bản và Hàn Quốc, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman cho biết bà không có gì để thông báo về cuộc gặp giữa ông Blinken và ông Vương Nghị ở Munich, nhưng không loại trừ khả năng đó. Bà Sherman nói, như Ngoại trưởng Blinken đã nêu rõ, ông ấy đã nói với ông Vương Nghị và cả các quan chức Trung Quốc khác rằng Mỹ sẵn sàng đối thoại miễn là điều đó mang lại lợi ích cho hai nước và trong các điều kiện phù hợp. Trong một cuộc họp báo thường kỳ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ned Price nói rằng Washington luôn đánh giá cao các giải pháp ngoại giao. Đến nay, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã thông báo ông Vương Nghị sẽ tham gia hội nghị Munich, nhưng chưa đề cập đến cuộc hội đàm với ông Blinken. Đảo Đài Loan không phát hiện bất kỳ khí cầu giám sát nào từ Trung Quốc trong khu vực lân cận, cơ quan phòng vệ hòn đảo ngày 14 tháng 2 thông báo. Theo Reuters, tuyên bố được đưa ra giữa lúc Trung Quốc và Mỹ tranh cãi về sự cố khí cầu, gây lo ngại về căng thẳng quân sự leo thang. Một sĩ quan tình báo quân đội Đài Loan cho biết các lực lượng vũ trang của hòn đảo đã không nhìn thấy bất kỳ khinh khí cầu giám sát nào từ Trung Quốc, tương tự như khinh khí cầu bị Mỹ bắn rơi. Phần lớn các khinh khí cầu gần vùng biển của chúng tôi được sử dụng cho mục đích khí tượng. Thiếu tướng Hoàng Quang Chi nói trong một cuộc họp báo thường kỳ ở Đài Bắc, đồng thời cho biết thêm rằng khí cầu nghiên cứu về thời tiết không gây ra mối đe dọa an ninh nghiêm trọng nào. Theo ông, lực lượng phòng vệ của Đài Loan sẽ phá hủy bất kỳ khinh khí cầu nào tiếp cận lãnh thổ Đài Loan mà gây ra mối đe dọa an ninh. Ông cho biết thêm những khinh khí cầu được phát hiện gần Đài Loan không có khả năng cơ động, do đó không được dùng để giám sát. Tờ Financial Times trong tuần này trích dẫn các nguồn tin cho hay, Đài Loan đã quan sát thấy hàng chục khinh khí cầu quân sự trong không phận của hòn đảo trong những năm gần đây, nhiều hơn so với những báo cáo trước đó. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và có thể sử dụng vũ lực nếu cần. Thưa quý vị, căng thẳng đã nổi lên gần đây liên quan đến Biển Đông. Quân đội Philippines cho rằng Trung Quốc cần kiềm chế và không nên khiêu khích sau khi Manila cáo buộc lực lượng bảo vệ bờ biển của Trung Quốc sử dụng tia laser để cản trở hoạt động của Hải quân Philippines trên Biển Đông. Theo Reuters, lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines cho biết ngày 6 tháng 2 khi tàu của họ đang tiếp tế lương thực và nhu yếu phẩm cho quân đội ở một đảo thuộc vùng biển tranh chấp, thì một tàu bảo vệ bờ biển Trung Quốc chiếu tia laser cấp độ quân sự vào tàu, làm thủy thủ đoàn mất khả năng quan sát tạm thời. Lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines không nói chi tiết laser cấp độ quân sự là gì, nhưng hình ảnh cho thấy ánh sáng xanh được phát ra từ một tàu Trung Quốc có số hiệu 5205. Trả lời phỏng vấn hôm 13 tháng 2, phát ngôn viên quân đội Philippines cho rằng Trung Quốc cần kiềm chế vì hành động khiêu khích vừa qua có thể gây nguy hiểm đến tính mạng người dân. Bên cạnh đó, việc cố ý ngăn chặn các tàu của Philippines vận chuyển thực phẩm và đồ tiếp tế cho quân nhân trên đảo là sự coi thường trắng trợn và vi phạm rõ ràng chủ quyền của Philippines, phát ngôn viên nhấn mạnh. Đáp lại, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng lực lượng bảo vệ bờ biển của họ đã phản ứng chuyên nghiệp và có kiềm chế. Philippines nên tránh những hành động như vậy tại khu vực tranh chấp.
Về phía Mỹ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ned Price ủng hộ báo cáo của Philippines. Hoa Kỳ cho rằng hành động của Trung Quốc đang vi phạm các quy định quốc tế về tự do hàng hải, đe dọa sự ổn định và tình hình an ninh trong khu vực. Được biết, đây không phải là lần đầu tiên Hải quân Trung Quốc bị cáo buộc sử dụng tia laser. Vào tháng 2 năm trước, Úc cáo buộc Trung Quốc có hành động đe dọa sau khi một tàu hải quân của Trung Quốc chiếu tia laser vào một máy bay giám sát quân sự của Úc. Hãng thông tấn TASS ngày 14 tháng 2 đưa tin các đội hệ thống phòng không Manpat của tàu đổ bộ thuộc hạm đội Thái Bình Dương của Nga đã phá hủy một máy bay không người lái UAV trong cuộc tập trận gần quần đảo Kuril tranh chấp với Nhật Bản. Tokyo cũng tuyên bố chủ quyền đối với Kuril và gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc. Hạm đội Thái Bình Dương của Nga ngày 14 tháng 2 thông báo theo kế hoạch tập trận, thủy thủ đoàn của tàu đô đốc Neveshkoy đã phát hiện ra một UAV được phóng từ đảo hoang bởi một nhóm phá hoại. Trong quá trình diễn tập, các nhân viên đã sử dụng hệ thống Ikla Manpat để đánh chặn. UAV của kẻ địch giả tưởng đã bị tiêu diệt bởi 2 tên lửa. Hạm đội Thái Bình Dương của Nga nói thêm, theo phương án huấn luyện chiến đấu, các khẩu đội pháo của tàu đổ bộ đã thực hiện truy quét và phá hủy các thủy lôi trôi nổi trong khu vực. Trước đó, thủy thủ đoàn của tàu đô đốc Neveshkoy đã tổ chức diễn tập cho người và phương tiện lên xuống tàu của lực lượng lính thủy đánh bộ thuộc hạm đội Thái Bình Dương tại Kamchatka. Đài NHK ngày 14 tháng 2 đưa tin các nhà ngoại giao Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đã tái khẳng định sự hợp tác chặt chẽ của ba nước để đối phó với mối đe dọa tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên. Thông báo được đưa ra sau khi Triều Tiên có nhiều hành động được các nước cho là khiêu khích. Thứ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Mori Takeo cùng với người đồng cấp Mỹ Wendy Sherman và Hàn Quốc Cho Hyun-dong đã có cuộc gặp tại Washington vào ngày 13 tháng 2. Nhà ngoại giao Mỹ khẳng định rằng sự hợp tác ba bên giữa Mỹ và hai đồng minh ngày càng mạnh mẽ hơn. Triều Tiên tiếp tục đe dọa Hàn Quốc, Nhật Bản và các nước láng giềng cũng như thế giới bằng việc phóng số tên lửa đạn đạo chưa từng có vào năm ngoái, bà Wendy Sherman tuyên bố. Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Cho Hyun-dong tuyên bố, ba nước tái khẳng định nỗ lực phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Chúng tôi cam kết đáp trả bất kỳ hành động khiêu khích nào của Triều Tiên. Để đối phó với mối đe dọa này, chúng tôi sẽ củng cố vị thế phòng thủ kết hợp mạnh mẽ giữa Hàn Quốc và Mỹ, đồng thời tăng cường hợp tác an ninh ba bên của chúng tôi với cả Mỹ và Nhật Bản, nhà ngoại giao nói thêm. Về phía Thứ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Mori Takeo, ông nói các hoạt động hạt nhân và tên lửa ngày càng gia tăng của Triều Tiên đặt ra thách thức rõ ràng và nghiêm trọng đối với cộng đồng quốc tế. Ông nhấn mạnh sự phối hợp giữa Mỹ, Nhật, Hàn không chỉ trong việc đối phó với Triều Tiên mà còn trong việc duy trì hòa bình ổn định khu vực cũng như hiện thực hóa Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Đài NHK ngày 14 tháng 2 đưa tin các máy bay chiến đấu tiên tiến F-35 của Mỹ đã ra mắt tại một triển lãm hàng không ở Ấn Độ. Ở New Delhi đang tìm đến các nhà sản xuất vũ khí khác ngoài Nga trong bối cảnh chiến dịch quân sự vẫn kéo dài dai dẳng. Tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5 của Mỹ đã được trưng bày cùng với các máy bay chiến đấu từ nhiều quốc gia khác tại sự kiện Aero India. Triển lãm khai mạc ở thành phố Bengaluru hôm 13 tháng 2. Tại buổi đầu tiên của cuộc triển lãm tiêm kích Sukhoi do Nga sản xuất và các máy bay chiến đấu Tejas nội địa của Ấn Độ đã thực hiện các chuyến bay trình diễn khả năng. Xung đột Nga-Ukraine đã khiến chính phủ Ấn Độ nỗ lực tìm kiếm nhà sản xuất vũ khí khác ngoài ông lớn Nga. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, 67% vũ khí mà nước này nhập khẩu trong 20 năm qua là từ Nga. Các doanh nghiệp địa phương coi triển lãm này là cơ hội để tăng doanh số bán hàng ở Ấn Độ. Sự kiện thu hút hơn 800 công ty từ khoảng 100 quốc gia theo NHK. Ở diễn biến khác, Reuters dẫn lời Bộ trưởng Nội vụ Úc Clare O'Neill ngày 14 tháng 2 cho biết chính phủ Úc có kế hoạch loại bỏ các hành động can thiệp của nước ngoài nhắm đến chính trị gia, học giả và lãnh đạo các nhóm cộng đồng của nước này. Trong bài phát biểu tại Đại học An ninh Quốc gia Úc, Bộ trưởng Clare O'Neill nói rằng sự can thiệp của nước ngoài là mối đe dọa cốt lõi đối với nền dân chủ Úc. Canberra đang phải đối mặt với những thách thức địa chính trị cực kỳ nghiêm trọng. Bà cho biết chính phủ nước ngoài đã tìm cách lấy lòng các chính trị gia Úc, lưu hình ảnh những người biểu tình và ngấm ngầm tác động đến các chủ đề được thảo luận trong trường đại học. Đơn cử, cơ quan tình báo Úc đã ngăn chặn việc Tehran giám sát một công dân Úc gốc Iran. Nữ Bộ trưởng lưu ý nhiều quốc gia đang có hành động can thiệp vào nội bộ nước Úc. Theo Reuters, vào năm 2018, khi luật can thiệp của nước ngoài được trình trước Quốc hội Úc, Thủ tướng khi đó là ông Malcolm Turnbull đã cáo buộc chính phủ Trung Quốc can thiệp vào chính trị và cả các hoạt động của trường đại học Úc. Điều này khiến Bắc Kinh tức giận. Trong bài phát biểu vừa qua, bà Clare O'Neill không đề cập đến Trung Quốc. Theo Reuters, Úc và Trung Quốc gần đây đã tìm cách hàn gắn quan hệ ngoại giao. Bắc Kinh đã bắt đầu nới lỏng các lệnh cấm vận thương mại đối với than và các sản phẩm nông nghiệp của Úc. Bà Clare O'Neill đã nhấn mạnh, tình trạng can thiệp của nước ngoài thực sự hiện hữu. Các chính phủ khác đang cố gắng thuyết phục lãnh đạo và thành viên nhiều đảng phái thúc đẩy thay đổi mọi thứ từ luật quy hoạch đến chính sách an ninh quốc gia và đối ngoại của Úc. Bà nhấn mạnh Úc sẽ không dung thứ cho việc chính phủ nước ngoài thu thập thông tin cá nhân nhạy cảm về những người bất đồng chính kiến hoặc theo dõi những người biểu tình ôn hòa ở Úc. Canberra quyết định làm mọi cách để chống lại nỗ lực đó.
Nữ bộ trưởng cho biết thêm lực lượng đặc nhiệm chống can thiệp nước ngoài tại các trường đại học đang phối hợp với cơ quan tình báo Úc ASIO để đối phó với các mối đe dọa ngày càng tinh vi. Bà nói thêm không có gì ngạc nhiên khi các trường đại học là mục tiêu can thiệp của nước ngoài. ASIO cũng tố các cơ quan tình báo nước ngoài và nhóm ủy quyền sẵn sàng lợi dụng sự cởi mở ở các trường đại học và tổ chức nghiên cứu của Úc để đánh cắp tài sản, trí tuệ và công nghệ tiên tiến. Thưa quý vị, cựu nhân viên an ninh Edward Snowden cho rằng Mỹ đang hướng sự chú ý vào các vật thể bay không xác định để phân tán sự quan tâm của các phóng viên đối với vụ nổ đường ống Nord Stream, hãng thông tấn TASS đưa tin. Theo thông tin đăng trên Twitter hôm 13 tháng 2, ông Edward Snowden cho biết ông ước gì các vật thể bay đó đến từ ngoài hành tinh, nhưng tất nhiên không phải như vậy. Đây chỉ là cách gây hoảng loạn được áp dụng lâu nay để đảm bảo rằng các phóng viên an ninh quốc gia sẽ tập trung vào những cuộc điều tra vô nghĩa về khinh khí cầu thay vì tập trung vào nhiều vấn đề khác như ngân sách hoặc vụ đánh bom đường ống Nord Stream. Theo hãng thông tấn TASS, vào ngày 8 tháng 2, nhà báo điều tra người Mỹ Seymour Hersh đã viết một bài báo với cáo buộc vào tháng 6 năm trước khi tham gia cuộc tập trận Baltop 22 của NATO. Các thợ lặn của Hải quân Mỹ đã tiếp cận và cài chất nổ đường ống Nord Stream với sự hỗ trợ của các chuyên gia Na Uy. Nhà báo Hersh cho biết quyết định đặt chất nổ đường ống Nord Stream được đưa ra sau những cuộc thảo luận bí mật kéo dài 9 tháng giữa các thành viên thuộc Hội đồng An ninh của Mỹ. Phản hồi về vấn đề này, phát ngôn viên Hội đồng An ninh của Mỹ khẳng định câu chuyện của nhà báo Seymour Hersh chỉ là hư cấu và hoàn toàn sai sự thật. Vào tuần trước, Bộ Tư lệnh Phòng không Bắc Mỹ NORAD đã phát hiện thêm 3 vật thể bay không xác định và bắn hạ 2 trong số đó khi chúng bay trên không phận Hoa Kỳ. Ngoài ra, vật thể bay không xác định thứ 3 bị bắn rơi trên lãnh thổ Canada. Theo báo cáo của Mỹ, cả 3 vật thể bay không xác định đều có kích thước nhỏ hơn nhiều so với khinh khí cầu của Trung Quốc. Chúng cũng duy trì độ cao thấp hơn và có hình dạng khác nhau. Thưa quý vị, tỷ phú Elon Musk vừa xác nhận quân đội Ukraine sẽ không được sử dụng các vệ tinh Starlink của công ty SpaceX cho mục đích chiến đấu vì ông lo ngại là sẽ trở thành đồng phạm khởi đầu Thế chiến thứ 3. Hãng tin Sputnik News hôm 14 tháng 2 cho hay, theo thông tin đăng trên Twitter, tỷ phú Elon Musk xác nhận sẽ không khôi phục toàn bộ chức năng của các vệ tinh Starlink ở Ukraine. Hiện Starlink là yếu tố nền tảng trong hệ thống liên lạc của Ukraine, đặc biệt là ở tiền tuyến, nơi gần như tất cả các kết nối Internet khác đã bị phá hủy. Tuy nhiên, công ty SpaceX không muốn leo thang xung đột bởi hành động này có thể dẫn đến Thế chiến thứ 3, ông Elon Musk cho biết. Trả lời câu hỏi liệu Starlink có thật sự cắt dịch vụ ở Ukraine, tỷ phú Elon Musk cho biết các thiết bị thương mại đầu cuối của SpaceX giống như các sản phẩm thương mại khác được sử dụng cho mục đích cá nhân, chứ không phải cho mục đích quân sự. Bởi vậy, mặc dù có thể tắt dịch vụ như SpaceX chưa thực hiện, thật khó có thể đưa ra một giải pháp vẹn toàn vào lúc này, ông Elon Musk cho biết thêm. Theo Sputnik News, bình luận của ông Musk được đưa ra sau khi chủ tịch công ty SpaceX khẳng định không bao giờ có ý định vũ khí hóa vệ tinh Starlink. Trước đó, nhiều phương tiện truyền thông tiết lộ quân đội Ukraine đang sử dụng rộng rãi vệ tinh Starlink khi xảy ra xung đột giữa Moscow và Kiev. Đáng chú ý, một máy bay không người lái của Hải quân Ukraine được tìm thấy gần cảng Sevastopol của Nga với anten Starlink buộc vào đuôi tàu. Được biết, Starlink là một mạng lưới gồm hơn 3.500 vệ tinh quỹ đạo thấp của trái đất, có chức năng cung cấp dịch vụ Internet tốc độ cao. SpaceX ra mắt vệ tinh Starlink vào năm 2019 và hệ thống này đang cung cấp dịch vụ tại 48 quốc gia. Điều khoản sử dụng của vệ tinh Starlink nêu rõ không được sử dụng vệ tinh này để bổ trợ cho vũ khí tấn công hoặc phòng thủ. Việc kết hợp Starlink với một thiết bị đầu cuối có chức năng tấn công hoặc phòng thủ cũng không được cho phép. Trước thông tin cho rằng Kiev đã vi phạm các điều khoản trên, vào năm ngoái, tỷ phú Elon Musk không cung cấp dịch vụ Internet miễn phí nữa và yêu cầu chính phủ Mỹ phải trả phí dịch vụ thay cho Ukraine. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Nasser Kanani ngày 13 tháng 2 đã nói rằng Mỹ và các nước phương Tây khác nên dỡ bỏ lệnh trừng phạt đối với Syria càng sớm càng tốt, mục tiêu để nước này nhanh chóng thực hiện các biện pháp cứu trợ thiên tai. Đối với cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Syria, ông Kanani cho biết là Mỹ và phương Tây không nên đánh đồng vấn đề chính trị với tình hình nhân đạo. Ông lưu ý rằng thay vì thực hiện trách nhiệm quốc tế, một số quốc gia đang đặt điều kiện cung cấp viện trợ cho Syria. Việc đan xen đối đầu và chính trị và các vấn đề nhân đạo là không thể chấp nhận được. Thật không may, Syria đã trải qua một tình huống khó khăn trong vài năm qua dưới các lệnh trừng phạt tàn bạo do chính phủ Mỹ và một số đồng minh châu Âu áp đặt. Các nước phương Tây lẽ ra phải dỡ bỏ lệnh trừng phạt đối với Syria khi trận động đất xảy ra ở Syria, ông Kanani nói. Đối với tiến trình đàm phán về một thỏa thuận hạt nhân với Iran, ông nói rằng Tehran luôn giữ vai trò cho rằng Mỹ nên dỡ bỏ mọi biện pháp trừng phạt và giải quyết vấn đề hạt nhân Iran thông qua đàm phán. Reuters đưa tin hơn 70 cặp đôi ở Thái Lan đã tổ chức lễ cưới và cùng kết hôn trên lưng voi ngày 14 tháng 2. Đây là một đám cưới tập thể đặc biệt nhân ngày Valentine ở tỉnh Chonburi, miền đông Thái Lan. Những người biểu diễn và những chú voi con khiêu vũ để dẫn đầu đoàn diễu hành tại vườn nhiệt đới Nong Nok. Trong khi nhiều chú voi chở các cặp đôi đến địa điểm diễn ra buổi lễ, một quan chức địa phương cũng ngồi trên con voi giám sát về các cặp đôi ký giấy đăng ký kết hôn.
Đó là một cảm giác tuyệt vời, đó là ngày của tình yêu, đó là lý do tại sao chúng tôi chọn ngày này để kết hôn. John Truego, một người Mỹ vừa kết hôn với vợ mình sau 3 năm hẹn hò. Trước đại dịch, tổ chức đám cưới trên lưng voi là sự kiện thường niên tại vườn Bách Thảo, thu hút tới hàng trăm cặp đôi tham gia. Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.